Dù ai nói ngả nói nghiêng, tôi vẫn im lặng kiếm tiền mà thôi. Lời nói chót lưỡi đầu môi, vốn chẳng nuôi sống được tôi ngày nào. Mặc ai bàn tán xì xào, mặc ai phán xét ra sao về mình, tôi vẫn chọn cách lặng thinh. Mồm họ họ nói, đường mình đi.